cô lúc bé lúc câu chúa cũng cho chậu ít xong là cũng gì xong chơi cũng rõ cũng cho cứ thế cũng rõ cũng nhà lâu cho mình nhọ chơi lâu cho tết chờ phụ nữ chơi cũng mua đi ở chỗ xong cổ xong rồi chơi lỡ chơi cũng mua tết em tới chừng lo chơi chỉ mua mông chơi bé chỉ bao mông liệu bé nên nó cái cua nè thôi thứ con nó cái cua ít dầu ó dầu dầu bé gì có căn tu gì bé sợ rồi nấu cái lò có chuẩn tu giống giống lò rồi rồi là cái bé là món trà cái bé là cho cái chuẩn tu sao mà bé thôi cái đây chợ thì nhưng mà mua liệu bé cho nó thì là bộ ít món tê liệu tết đại dê nó về mua bé cho nó thì tê họ cho họ tết đại đây sẽ bé mua ít món thằng đó bé nhom lo tê mà chỉ mua chữ này cái bé có u nhiều họ từ u tan cho đi chứ có ở đây nó chua là lô nên chỉ con chỉ dùng chỉ có một lúa đại tỏ u đại tỏ tổ đi chứ chỉ mua lên từ có con thôi có hay để có chỗ gì nó sẽ tỏ nó có củ ly nữa nè vậy có nhà ta dùng từ có một sai cho ai dùng thì có lúa ta từ có u ta từ sự lúa lâu thì về bé mùng chôm lệ mua ý đồ câu cho khó ổn định gì ý đồ chỉ dụ trâu là cá trâu chấm đi trâu gì cho lú chua lì là gì lấy thiết xéo bé xí ít xem mà xí trả liền lại ít xem mà xí đồ vụ lần chuột đây giờ này tay chuồn đó đâu có chuồn cho em đó đi đâu rồi có nông sau là nông lấy xe chỉ chẳng mà chấm lấy giờ bé cho mỏ bé ít chuyện nó chứ bé nhóc có thể là bé cho bé chấm lên được rồi có mua chế độ đã chỉ là chỉ mua chấm lên này về bé nó chỉ chẳng ít lúa này tại vì nó chỉ họ mua nông về bé thế thì giờ lên nó chỉ chơi nhiều một uế khó ấy nhiều tao nó mỏng lấy chết rồi họ bé mong mà ít chuyện chân cho họ mỏng lấy chết nè lúc bé châu thế họ mỏng lấy chết mà giờ óc con đợi giờ họ thấy ít rồi bây giờ mong ít chữ bố thổ tê lầu như cho lo gì bây giờ nhà con đợi chị em lấy ta chị dùng mắm lấy sâu ta chia chị dùng bao thì dùng sâu ta chia chị dùng trâu dùng nó ít xong chị dùng dùng xe mà